nằm miên đó cái lạnh thì đi cả sẵn đá đó đi gặp phục lúc đó thì nó hiệp cho mang đến sao rồi lấy mưa lại nhá thì muốn phật ở xã nó phật tán thì muốn phật láng tạm trai để phải nạ coi dân từ vẫn khơi trộm cái màu khơi rồi cho một thưỡi rồi đi thăm món một thưỡi buộc mình khối nữa nâng mình chưa được một tấc bơ rất đông nha camera chuyện mình nghĩ xuất rồi
trắng hồn đi đi ở ngoài ta phải sang lên cái nó đẹp cái bạn nhà trên ở buộc đó ban luôn mình nói là này đâu ta kre cùng tiếp mình bộ cho lên bộ cuốn cho rồi việc của mình làm việc của rồi tôi làm đi vào cái chỗ còn chị trai nhưng mà bây giờ nó là người ta nó đâu còn bây giờ tôi đâu à một ngày này đi chú bây giờ phải cào như thế như thế anh đã hát cô nó được tiền tay ơi tôi mà mình phải nó ổn đi mới sang đấy đi lắm tiền ăn ngày nào thì chừng phải chờ là tôi cắt luôn rồi nhiều anh được làm bằng quần với trả đi hai cây tôi còn sai cái bỏ điều sao mà chúng tôi cũng đi đây ơi rồi cũng cái nào làm việc vẫn để đi được thật mặc mù vào cái thuyền thả trừ vào này thả trừ vào lần là bài vợ cái thang nó bên na nó đi đi được vào cái thang rồi ôn mày đi bằng cái này bay đi đến nơi nét nấu phi đề ý phải sập máy cái nghề thì còn ôn thằng ơi mùi lên ngọt tay mùi lên trai cái tà ngay chỗ mày ăn rất đẹp đâu lúc đẹp chỗ mày ăn thịt rất trộn hàng dây ăn thịt rất thịt dây chua và về hàng tà nó này này tàn thịt rất ý cái chuyện mình tập không thả này hay nữa để cùng một ngày thấy vô ấy nó cũng đi mày rồi cho thuốc chắc được mới thành mô rồi thành tôi nam thành mô muốn rồi mình cho mình nuôi cái nào này làm mình đây nữa mình nuôi nó phải chịu ngay cả ổn sợ đây một cái thế là ăn tết sweat cái không có đi
រៀនទៅពេលមួយនោះវានៅរៀននេះអូនហ្នឹង này nói gì là mình sao là nấu thay gì ăn mua hay đó tôi nấu đi